Rồi, chuẩn bị tinh thần chưa? Nói chung á là các cái chế độ offline career mode thì mặc dù 2 năm gần đây cũng có một số gọi là một số update, EA cũng cố gắng gọi là làm tính năng mới các thứ, nhưng mà mình thấy cái sự hấp dẫn nó cũng chưa có nhiều. Không biết là bản FC 26 này có một cái gì đó đột phá không. Rồi, đầu tiên là Manager Live. Manager Live mình không rõ cái Manager Live này nghĩa là gì. Thì ok, chúng ta có thể tạm hiểu là nó sẽ giống như cái lifestyle point của cái career mode hiện tại. Đó, tức là lifestyle point á, nó sẽ cho chúng ta các mốc thời gian của các đội bóng ở ngoài đời thực. Đó, và chúng ta sẽ bắt đầu cái career mode của mình ở cái mốc thời gian đó, ở trong cái mùa giải thực tế. Đây, cái này là cái gì? Đây. Giao diện mới, giao diện lúc chúng ta chọn đội. Ok. Giao diện chọn đội thì nó sẽ có cái giao diện chọn đội ở career mode. Bây giờ nó sẽ có những thông tin cơ bản nó hiện lên luôn nè. Ok. Thì theo lời của người dẫn nha, mình hiểu theo lời của người dẫn nha, tức là cái Manager Live nó chỉ là những cái challenge nhỏ, chứ nó không phải là một cái file career mới. Nó không phải là một cái save file mới để chúng ta bắt đầu chúng ta chơi Manager Career. Cái Manager Live này là sẽ cho chúng ta các cái challenge, những cái nhiệm vụ nhỏ để chúng ta trải nghiệm. Chúng ta làm xong nhiệm vụ để chúng ta thích, chúng ta để chơi luôn cái career với cái đội này, còn không thích thì thôi. Hiểu. Tức là sao? Tức là thay vì chúng ta phải tạo một cái file sale mới đi, chúng ta tạo một cái career mới, rồi chúng ta phải bắt đầu hết tất cả lại mọi thứ từ đầu. Đó, chúng ta phải đá bắt đầu từ mùa giải, là đá từ pre-season xong rồi du đấu mùa hè, xong rồi bắt đầu chuyển nhượng, xong mới bắt đầu vào mùa giải đầu tiên. Thì bây giờ chúng ta có thể chơi cái Manager Live. Chúng ta chọn cái đội mình thích, nó có trong Manager Live đó. Chúng ta trải nghiệm một cái nhiệm vụ đầu tiên, một cái nhiệm vụ nho nhỏ gọi là một cái side quest. Đó, nếu chúng ta cảm thấy với cái đội này, chúng ta sẽ tiếp tục đá career với cái đội này luôn. Còn không thì chúng ta hoàn toàn có thể đi tìm cái challenge khác để chơi. Hiểu. Rồi, dài dòng quá. Cái này là một cái khái niệm mới mà mình không biết nè. Tính năng mới luôn, Manager Market nghĩa là cái gì ta? Kiểu như thị trường chuyển nhượng huấn luyện viên hả? You'll now be able to view every league to see which positions are open, how likely you are to be considered for that job, or even which managers are at risk. Rồi, ok. Hiểu. Tức là nói chung là cái Manager Market này nó chỉ là một cái hình thức khác. Nó chỉ là một cái hình thức khác để chúng ta chọn offer, chúng ta chuyển sang đội khác. Tức là trước đây á, thay vì á là mình chơi cái Manager Career á, thay vì các đội gửi offer tới mình, thì bây giờ mình là người chủ động đi tìm offer. Bằng cách là đây cái tính năng Manager Market nè. Đó. Nó sẽ ví dụ như là trong khoảng thời gian 1-2 tuần hoặc là 1 tháng gì đó đi, nó sẽ list cho chúng ta đó các cái câu lạc bộ mà nằm trong cái khả năng của mình. Mình nghĩ là cái việc nó sắp xếp cái thị trường chuyển nhượng manager á, cái việc mà nó cho mình xem đội nào đang cần tuyển huấn luyện viên á, thì nó sẽ dựa vào cái thông số của mình ở cái đội hiện tại, cái rating của huấn luyện viên á, và sau đó nó sẽ đề xuất cho mình những cái câu lạc bộ mà có cái mức tương tự, các cái câu lạc bộ nào mà đang muốn sa thải huấn luyện viên, những câu lạc bộ nào đang không có thành tích tốt vì huấn luyện viên. Đó, chúng ta có thể tìm các team gọi là đang có nguy cơ sa thải huấn luyện viên để mình nhảy vô mình lấy chỗ. Ok, hiểu nôm na là như vậy. Caretaker Manager nó chỉ dài dòng là huấn luyện viên tạm quyền. Career giờ sẽ có huấn luyện viên tạm quyền. Thì cái vai trò huấn luyện viên tạm quyền là nó giống như cái Manager Live á, cái hồi nãy chúng ta xem á. Thì chúng ta có quyền chọn các đội bóng đang cần huấn luyện viên tạm quyền.
who oversee the role for a limited time after a departure. And with the right results, they'll even be able to earn the job on a full-time basis. Đó, nếu như mà thành tích, tức là cái quá trình chơi huấn luyện viên tầm quyền của mình mà tốt á, thì mình có cơ hội ở lại đội bóng đó luôn. And like manager market, they're built to deliver more of the variety. Đây, unexpected event, tức là EA kiểu đang cố gắng nó mô phỏng lại cái sự bất ngờ của thế giới bóng đá đời thực á. Excitement and unpredictability we see in real. Chúng ta có kiểu nó gọi là gì? Nó gọi là những sự kiện không ngờ tới á. Ví dụ như chúng ta xem trên màn hình đó, sau một bữa ăn nè, một vài cầu thủ đang có dấu hiệu không khỏe. Đó, kiểu như là ok, ở ngoài thực tế mà có những cầu thủ họ bị chấn thương trong luyện tập, có những cầu thủ họ bị ngộ độc thực phẩm chẳng hạn, có những cầu thủ kiểu không thể ra sân vì việc gia đình đó, hoặc là có những cái scandal đời tư đó, hoặc là gây gổ với ban huấn luyện, gây gổ với huấn luyện viên, thì mình nghĩ là cái unexpected event nó sẽ kiểu như vậy. Nó là một dạng anh em chơi board game á, anh em chơi những cái board game theo dạng Dungeons and Dragons nè, hoặc là anh em chơi những cái board game nhập vai á, thì nó sẽ có những cái lá chúng ta gọi là những lá sự kiện, hoặc là những lá môi trường, environment card đó. Thì kiểu như là những cái lá môi trường này á, nó sẽ tác động tạm thời đến cái bàn board game chúng ta đang chơi. Thì cái unexpected event nó kiểu như vậy, kiểu như lâu lâu nó sẽ có một cái sự kiện bất ngờ hiện lên và nó bắt người chơi phải phản ứng với sự kiện đó. Thậm chí nó có cả mấy trò kiểu fan của đội kình địch nè, đốt pháo hoa ở ngoài khách sạn của cầu thủ kình địch nè, fan to the rescue nè. Cái này hình như có một câu chuyện ở giải Serie B hay sao á. Hình như có một câu chuyện giải Serie B là cái đội này sắp xuống hạng vì không đủ tài chính. Đó, thế là kiểu như là cái hội cổ động viên của địa phương đó họ quyên góp tiền để cứu câu lạc bộ nè. Họ đến sân rất nhiều, mua vé nhiều hơn và họ quyên góp tiền để cứu tài chính cho câu lạc bộ. Cái này hình như là có một trường hợp của một câu lạc bộ Serie B, mình nhớ là như vậy. Thậm chí là các event này có thể ảnh hưởng đến tài chính của team. Nhớ ví dụ một cái trục trặc trong vấn đề chuyển khoản khiến cho đội của bạn không thể truy cập được vào 1,8 triệu đô la Mỹ đang kẹt ở trong tài khoản của đội, ảnh hưởng đến phòng thay đồ nè. Khả năng những cái sự kiện mà nó ảnh hưởng đến phòng thay đồ thì khả năng là nó sẽ ảnh hưởng đến cái phong độ của cầu thủ, cái morale và độ hài lòng của cầu thủ. Find yourself in a contract showdown with a star player. Each unexpected event is an opportunity to step up and make the right choices to navigate whatever comes your way. It's important to note, however. Cái này cũng có thể chỉnh sửa được ở trong hello Đặng An nha. Cái này cũng có thể chỉnh sửa được ở trong phần cài đặt game General Setting nè. Tần suất của các sự kiện bất ngờ nè. The unexpected events are optional. We've overhauled stat tracking this year based on your feedback. Rồi, cái hệ thống thống kê dữ liệu này thật ra mình chơi career mình cũng không xem nhiều. Kiểu như nếu như mà mình cần quan tâm đến cầu thủ hoặc đội bóng nào đó thì mình sẽ sử dụng cái tính năng tuyển trạch ra. Thứ nhất là tuyển trạch cầu thủ trẻ, thứ hai là do thám cầu thủ, là cái scouting đó. Mình không dùng cái này nhiều nên cũng không biết. Thì ok, như trong video này là chúng ta có thể tùy chọn để theo dõi dữ liệu của 5 giải đấu. Chúng ta có thể chọn 5 giải đấu chúng ta muốn theo dõi. Đó đây, ok, cái này là scout thôi. Scout thì career nào chả có. Rồi, có thể xem dữ liệu của các mùa giải cũ luôn. We want a realistic career. Rồi hết rồi. Ok, thì cái đó là cái trailer, nói chung là một cái trailer nó khá là mơ hồ. Thì bây giờ chúng ta cần biết cụ thể hơn là EA đang nói cái quần què gì, thì chắc là chúng ta phải vào đọc Pitch Notes. Manager Live Challenge, thử thách là Manager Live. Ok, thì giải thích nôm na là nó giống như Lifestyle Point của cái career hiện tại, update dựa vào mùa 25-26. Ok, đó đây nè. Bên cạnh Full Career Mode và Lifestyle thì Manager Live sẽ có rất nhiều những thử thách.
được rải rác ra ở trong một mùa giải. Một số thử thách sẽ đi liền với những sự kiện và những diễn biến của thế giới bóng đá đời thực. Cái này là tạo huấn luyện viên thôi, không có gì. Rồi với cái thiết kế ngoại hình mới cho manager nè. Rồi cái ok, cái này cũng là một cái mới. Thì cái profile huấn luyện viên của mình á, cái ngoại hình của huấn luyện viên của mình á, sau khi mình tạo xong là nó sẽ lưu như một dạng avatar, nó lưu như dạng hình đại diện á. Hình đại diện chúng ta có thể chọn làm hình đại diện online, và mình có thể, thứ nhất là mình có thể sử dụng cho các chế độ chơi khác ở trong FC26 như là một cái avatar online. Thứ hai á, là cái thiết kế cái avatar của manager ở trong phần career mode nó sẽ save lại cho mình để mình có thể tái sử dụng cho lần sau. Tức là mình không cần thiết là phải ok tôi muốn chơi một cái career mới tôi phải tạo nhân vật lại từ đầu, không. Nó sẽ lưu cái chỉnh sửa nhân vật của huấn luyện viên giống như một cái avatar ở trong cái account của mình, và mình có thể sử dụng cái avatar đó để mình chơi các cái file save career khác. Ok rồi, vào cái phần chính coi sao manager like đây. Bây giờ mới bắt đầu vào phần chính nè. Nãy giờ mẹ 1/4 dài vãi nồi, 1/4 đầu tiên nó chỉ nói về manager like thôi. Bây giờ mới bắt đầu vào phần chính nè. Ok, hiện thông báo nhắc nhở về những cái nhiệm vụ mà manager phải làm. Rồi challenge detail nữa hả? Rồi bỏ qua nha. Completion flow nè. Đó. Sau khi chúng ta hoàn thành thử thách xong thì chúng ta sẽ, sau khi chúng ta hoàn thành thử thách, tùy vào việc chúng ta thành công hay thất bại mà game nó sẽ cho chúng ta những lựa chọn mới. Đó, đây nè, challenge complete nè. Nếu như chúng ta đã hoàn thành xong thử thách. Đây, đầu tiên là nó sẽ có thông báo chúc mừng bạn đã hoàn thành thử thách. Và sau đó thì chúng ta sẽ có quyền lựa chọn. Chúng ta có quyền lựa chọn là chúng ta có muốn tiếp tục một cái career mode mới sau khi chúng ta hoàn thành thử thách với cái độ này hay không. Rồi nè, đó, challenge complete nè. Xong rồi sao nữa? Rồi đó, nó sẽ cho chúng ta xem lại là ok, tôi đã hoàn thành thử thách. Tôi hoàn thành thử thách như thế nào đó, tôi đã đạt hết tất cả các nhiệm vụ hay chưa. Đây là đó, ở bên góc dưới nè. Đó, restart lại từ đầu, chúng ta chơi challenge mới hoặc continue job. Chúng ta có thể tiếp tục đá với cái đội này. Ok. Thị trường huấn luyện viên. Rồi như hồi nãy mình giải thích là tức là thay vì trước đây khi chúng ta chơi manager career chúng ta không được, gọi là chúng ta cũng không hẳn được chủ động để đổi team khác. Bởi vì chúng ta đang chơi, chúng ta chán cái đội rồi, chúng ta không thể chủ động chúng ta đổi team khác. Thường là chúng ta phải chờ các đội khác nó gửi offer tới mình, và mình xem là cái offer nó gửi tới mình có thích cái đội đó hay không. Còn bây giờ thì với cái manager market chúng ta có thể chủ động chúng ta chọn. Chúng ta có thể xem là ok, các cái đội này đó, các cái đội này thì đội nào đang có nguy cơ là cần đổi huấn luyện viên thì chúng ta có thể chọc vô. Chúng ta có thể tia các cái đội đó thì chúng ta tìm một công việc mới ở một đội mới. Ok. Những điều kiện để quyết định đây những điều kiện sau sẽ quyết định đến những cái offer bạn được phép lựa chọn nè. Đầu tiên đó là cái chất lượng của cái đội mà chất lượng của các đội bóng khác nó cần phải tương đồng với chất lượng đội mà mình đang cầm quân. Có thể chuyển qua chuyển lại giữa cầm giải nam và giải nữ nè. Độ an toàn của các huấn luyện viên của các đội khác sẽ đóng một vai trò rất quan trọng. Đó, thì ở trong cái manager career nó sẽ cho chúng ta xem là ok, các đội này đang có những huấn luyện viên này, cái lối chơi của những người này như thế nào, và cái độ an toàn của cái ghế đó là cao hay thấp. Đây nó có phần job security nè. Đó. Tức là những huấn luyện viên đã an toàn, chúng ta cũng không thể tự nhiên chúng ta nhảy vào ghế của những người đó được. Job application and hiring process nè. Đầu tiên là chúng ta ví dụ đây chúng ta chọn một đội chúng ta muốn ứng cử làm huấn luyện viên, thì chúng ta sẽ chọn đội đó, xong rồi chúng ta nộp đơn xin việc, apply for the job. Sau đó thì nó sẽ hiện với chúng ta ở phần thông báo. Nếu như mà cái profile của chúng ta mà nó càng hợp với cái triết lý của cái đội đó thì chúng ta sẽ có cơ hội được thuê càng cao.
Ví dụ anh em là một anh em là một manager, chúng ta có một cái lối chơi là dominant tactic, chúng ta có một lối chơi possession đi đó, chúng ta chơi bóng, chúng ta luân chuyển bóng nhanh, chúng ta ban bật đó, chúng ta có một cái tactic, chúng ta có chiến thuật đá nhanh đó, thì chúng ta sẽ có thể ứng cử cho các đội như Liverpool, Arsenal. Ok, còn nếu như chúng ta là một huấn luyện viên có lối chơi thích ứng và cân bằng đi thì chúng ta có thể ứng cử cho Mu, Palace hay Brentford đó, nói chung là như vậy. Rồi ok, phần đó là xong nha. Đó, sau khi mà chúng ta ứng cử mà cái đội đó ưng thì đội đó sẽ gửi offer cho mình nè. Ok, bla bla. Nếu là trong trường hợp chúng ta bị sa thải nè, trong trường hợp bạn bị sa thải thì trợ lý của bạn sẽ đưa cho bạn một danh sách các câu lạc bộ đang quan tâm đến vị trí của bạn. Ok, deeper simulation là giả lập chính xác hơn, giả lập sâu hơn hả? Giả lập sâu này nghĩa là cái gì? Đây, customize simulation depth nè. Chúng ta đó, như hồi nãy mình giải thích là chúng ta có thể chọn 5 đội, chúng ta có thể chọn 5 giải đấu, 5 giải đấu trong cái quyền lựa chọn của mình đó, để chúng ta có thể có được những cái dữ liệu nghiên cứu giải đấu nó chi tiết hơn. Thì mình nghĩ cái việc thu thập số liệu này nó sẽ quan trọng trong cái việc scout cầu thủ hoặc là tìm đội bóng mới. Additional player data with enhanced realism là cái gì đây? Với việc giả lập sâu hơn, career mode bây giờ sẽ có chiều sâu về cái lịch sử của dữ liệu. Tức là chúng ta có thể xem dữ liệu thống kê của cầu thủ đó trong các mùa giải trước đây. Ok. Kiểu như khi mà mình theo dõi, mình muốn scout một thằng cầu thủ á, mình sẽ có một cái base dữ liệu nó sâu hơn. Ví dụ career mình bắt đầu từ năm 2025 và bây giờ đang là 2029, mình scout một thằng cầu thủ thì mình sẽ xem được là stat của cái chỉ số của thằng đó ở các mùa giải trước như thế nào. Ví dụ như tiền đạo 4 mùa trước, hiệu suất ghi bàn của nó là bao nhiêu. Tức là cái giao diện scouting này nó sẽ cho chúng ta xem chi tiết và đầy đủ, nó sẽ nổi bật những thông tin chính lên. Có thể xem cả lịch sử của thằng này ở câu lạc bộ này từ bao lâu, ở bao nhiêu năm, bao nhiêu mùa rồi. Đây, những sự kiện bất ngờ nè, unexpected event thì cái này nãy mình cũng giải thích rồi. Đó là trong quá trình chúng ta chơi career mode á, thì nó sẽ có những cái sự kiện bất ngờ xảy ra. Những sự kiện đó nó có thể ảnh hưởng đến cá nhân một cầu thủ nào đó, nó sẽ ảnh hưởng đến doanh thu của đội, nó ảnh hưởng đến quỹ lương đó, và cũng có thể ảnh hưởng đến phong độ thi đấu của các cầu thủ đó. Ví dụ như chúng ta chuẩn bị đá một trận derby, chúng ta tới sân khách, nhưng mà trước cái đêm diễn ra trận đấu thì khán giả của đội đối thủ nó đốt pháo hoa trước khách sạn của đội mình. Cầu thủ mất ngủ, thế là cầu thủ không có thể trạng tốt, không có tinh thần tốt, thì tất cả các cầu thủ trước trận đó sẽ bị trừ thể lực hoặc là bị trừ phong độ gì đó, bị giảm phong độ gì đó. Ok. Hoặc là như hồi nãy trong cái trailer á, ví dụ như là ban lãnh đạo của đội mình quyết định là sẽ làm một cái phim tài liệu Netflix đó, hoặc là làm cái phim tài liệu Amazon về đội, thì cái phim tài liệu đó sau khi công chiếu được rất nhiều người xem, mang lại doanh thu rất cao. Thì ví dụ trong cái tháng phát hành cái phim tài liệu đó, đội sẽ tăng doanh thu và chúng ta sẽ có thêm tiền để chúng ta sử dụng cho kỳ chuyển nhượng tiếp theo đó, ví dụ vậy đó. Thì đó là những cái sự kiện bất ngờ. Là ví dụ như là mình có một cầu thủ nó về nó phục vụ cho tuyển quốc gia, xong thì nó chấn thương nghỉ 5 tháng, ví dụ vậy đó. Transfer logic logic chuyển nhượng được cải thiện nè đó, logic xếp đội hình của com được cải thiện, logic chuyển nhượng sẽ được cải thiện, tức là không có những pha chuyển nhượng ngu đần nữa. Cái đó nhiều người chơi giả lập bị, nhiều người hay ngồi sim á, tự dưng má thấy Erling Haaland sang Man United chẳng hạn, Messi đá cho Real Madrid đó, cái đó là phi logic. Ok, tức là thằng EA nó phải cải thiện rất nhiều những cái data dữ liệu về cầu thủ, câu lạc bộ và giải đấu. Sau đó nó sẽ tách những cái điều kiện tiên quyết ra, là ok là những trường hợp chuyển nhượng này sẽ không được phép xảy ra, những thằng này sẽ không được tới các đội đại kình địch, ví dụ vậy đó. Nhưng mà ở góc độ người chơi chúng ta vẫn ép điều đó xảy ra được, chỉ là cái khả năng diễn ra nó sẽ rất là thấp. Ví dụ như chúng ta muốn Messi về Real Madrid, nhiều khi chúng ta phải trả 500.000 tuần may ra Messi nó mới đi, ví dụ vậy. Cho mượn cầu thủ mới mua, đúng, cái này cũng có trong thực tế nè, tức là mới mua, ví dụ mình tia đồng thằng tài năng trẻ, mình mua nó về nhưng mà
mình muốn nó có thêm thời gian chơi bóng trước khi nó thực sự đủ điều kiện, nó thực sự đủ kinh nghiệm và chuyên môn để nó quay trở về nó đá cho đội 1, thì chúng ta có thể vừa mua xong chúng ta gửi cho nó đi đá thuê ở đội khác. Rồi những cái thay đổi về preset chiến thuật này, tactical requirement này, tactical vision. Nói chung cái phần này là khi mà chúng ta thay đổi cái chiến thuật trực quan của cả đội thì nó sẽ có những cái giới hạn, nó sẽ bắt buộc chúng ta phải thực hiện những cái giới hạn đó. Ok đó, ví dụ như là cái trạng thái phòng ngự này, nếu chúng ta để cái tactical vision là dựng xe buýt 2 tầng thì cái trạng thái phòng ngự bắt buộc đội hình phải lùi sâu, chứ không có chuyện mà dựng xe buýt nhưng mà cả đội dâng lên giữa sân, kiểu vậy. Tức là nó sẽ có những giới hạn ở trong việc chúng ta cài đặt cái tầm nhìn chiến thuật cho team. Và bây giờ nó sẽ mang lại cái bản đồ 6 góc. Đây, anh em nhìn góc dưới bên phải nè. Nó sẽ mang lại cái bản đồ lục giác. Đó, để chúng ta xem á, là cái chiến thuật của mình á, nó đang có những phần nào mạnh và những phần nào yếu. Rồi, Manager Spotlight, cái này là ok, hoạt cảnh mới, cinematic mới, để cho cái giao diện của huấn luyện viên nó sẽ xuất hiện nhiều hơn. Cái này mình nghĩ là những người chơi Manager Career mà những người muốn tạo huấn luyện viên á, thì sẽ thích cái này hơn. Thì nó nói chung là cutscene mới, không? Nó là những cái hoạt cảnh mới, cutscene mới thôi, không gì hết. Thông qua những sự kiện bất ngờ và những giới hạn của Manager Live. Thì đó, thì nếu như mà chúng ta muốn chơi một cái career mode nó khó hơn tí thì những cái điều này nó có thể siết lại được. Đó, thì song song á, tức là cái deadline, cái KPI của ban lãnh đạo nó sẽ đi song song với cái Manager Live, những cái điều kiện của Manager Live, hai cái đó nó cộng lại thì nó sẽ tăng độ khó. Nếu như chúng ta chơi Manager Live từ đầu. Accurate Second Position Recognition, tức là cái này giải thích là ví dụ một cầu thủ, chúng ta chơi một cầu thủ nó có thể đá 2-3 vị trí đi, thì ngoài cái vị trí chính thì nó sẽ có alternate position. Thì khi mà chúng ta swap các cầu thủ với nhau, chúng ta đổi cầu thủ sang một vị trí phụ đó, thì cái độ tương thích trước đây nó chỉ thể hiện trên overall thôi, chỉ số tổng, nhưng mà bây giờ khi chúng ta đổi sang vị trí phụ á, thì tất cả các cái chỉ số chúng ta đều có thể xem được là chỉ số cầu thủ nó sẽ thay đổi như thế nào khi mà nó được mang sang vị trí phụ. Những cái chỉ số thành phần á, chúng ta có thể nhìn thấy là ví dụ nó mình mang một thằng Griezmann từ ST sang LW, sang RW dưới trên màn hình đi, thì khi mà sang RW thằng Griezmann nó sẽ được cộng những chỉ số nào và nó bị trừ những chỉ số nào, bây giờ nó sẽ hiển thị rõ ràng luôn. Hồi trước đây là nó, ví dụ chúng ta đổi sang vị trí phụ thì nó sẽ trừ vào cái overall thôi, chúng ta xem là overall cộng bao nhiêu hoặc trừ bao nhiêu. Bây giờ khi mang sang cầu thủ sang vị trí phụ á, thì cái thành phần chỉ số chi tiết nó sẽ hiển thị rõ ràng luôn, cầu thủ được cộng bao nhiêu và trừ bao nhiêu ở các cái chỉ số thành phần. Ok, quá trình auto sell nè, chúng tôi cái này auto sell, cái này ok nè. Trước đây á, là khi mà game nó auto sell chúng ta sẽ bị tốn một slot ở trong phần sell game, nhưng bây giờ nó sẽ giống như là nó sẽ có sẵn checkpoint luôn, tức là chúng ta vừa chơi nó vừa auto sell, mình vừa chơi vừa auto sell cho mình luôn đó. Hiểu cho thêm checkpoint để game nó tự lưu, game tự động lưu. Ok, đây là một cái chỉnh sửa hợp lý, nó không tốn slot sell của mình, nó sẽ có checkpoint, nó auto sell cho mình luôn, thay vì nó chiếm mất cái slot ở cái phần sell game. Bây giờ nó không chiếm nữa, nó sẽ có cái checkpoint ở trong cái manager của mình luôn, nó sẽ tự động lưu trong đó, chúng ta không cần tốn thêm mấy dòng auto sell bên ngoài. Ở trong cái file sell gốc của mình là nó sẽ có checkpoint ở trong đó luôn. Hiểu. Ok, dự bị cho chọn đội hình, chọn cầu thủ dự bị, use tournament substitution. Nói chung là cái mode đá 5v5, những cái mini game 5v5 thì bây giờ có sub rồi. Ok, mini game chúng ta đá rush để chúng ta cải thiện chỉ số cho cầu thủ trẻ, thì bây giờ nó có dự bị rồi. Ok, đây mode 5v5 nè. Vậy năm ngoái thì EA nó add cái tùy chọn chúng ta có thể đá các cái mini game để tăng chỉ số cho cầu thủ ở trong phần luyện tập, thì bây giờ nó có thêm dự bị thôi, không có gì.
Pro Youth Tournament Stadium. Ok, nói chung là này ở phần giao diện thôi. Các cái sân đấu 5v5 nó sẽ thiết kế tốt hơn. Rồi, các câu lạc bộ có giá trị trên 500 triệu hoặc những câu lạc bộ 4 sao rưỡi trở lên về cơ sở, về chấm điểm cơ sở vật chất là sẽ được chơi mini game ở các sân đấu đẹp hơn. Rồi ok. Mình nghĩ cái chỉ có đúng một cái đáng chú ý nhất của Career năm nay, đó là cái Manager Live. Đó. Tức là nó như mình nói, nó là một cái shortcut cho chúng ta bắt đầu một cái career mới, thay vì cái việc mà ok mà phải tạo huấn luyện viên mới từ đầu, chọn đội từ đầu, đọc những cái thông báo cơ bản từ đầu, xong rồi bắt đầu phải đi từ pre-season vô đó mùa hè, xong mới bắt đầu bước vào chuyển nhượng mùa hè, xong rồi mới bắt đầu vào mùa giải, nó quá là dài. Thì bây giờ chúng ta có một cái shortcut là Manager Live. Đây cutscene mới nè, ok, có linh vật cái thứ. Rồi, cảm ơn anh em đã xem. Ngày mai ai mà muốn xem lại cái breakdown cho Career Mode thì mình sẽ edit video, ngày mai mình sẽ đăng trên kênh của mình. Ok, mình livestream tối 2, 4, 6 hàng tuần sau 10 giờ tối. Rất mong được anh em ủng hộ một nút like và bấm nút theo dõi để không bỏ lỡ các content tiếp theo. Bởi vì chắc chắn là hết FC25 chúng ta vẫn sẽ chơi tiếp FC26 thôi. Rồi,